Hãy thử hình dung một cái danh sách dài ngoằng trên màn hình máy tính của chúng ta. Ám ảnh đấy. Chắc chắn rồi, những nhà máy xuất khẩu lớn nhất khu vực, kiểu những cái tên mà bất kỳ ai làm trong ngành vận tải xuất nhập khẩu cũng khao khát có được chữ ký của họ trên hợp đồng ấy. Đúng vậy. Nhấc máy lên, chuông reo 3 tiếng, đầu dây bên kia bắt máy, và lại một lần nữa, lần thứ 10 trong tháng này, một câu nói cực kỳ nhẹ nhàng, êm ái vang lên, nhưng mà độ sát thương thì vô cùng khủng khiếp. Để tôi đoán nhé. Bên anh có đối tác ruột rồi em nhé. Chuẩn luôn, nguyên văn là bên anh đang làm rất ổn định rồi, cảm ơn em nha. Rồi sau đó là tiếng tút tút tút. Một sự từ chối quá đỗi lịch sự. Kiểu họ không cáu gắt, không mắng mỏ, cũng chẳng cúp máy ngang xương. Nhẹ nhàng nhưng mà đau. Chính xác. Nhưng mà chị biết không, nếu nhìn sâu vào tâm lý học hành vi ấy, thì chính cái sự từ chối khéo, lặp đi lặp lại một cách bài bản đó mới là thứ bào mòn ý chí kinh khủng nhất. Thật sự là bào mòn luôn. Nó giống như là một bức tường bông vậy. Nếu chúng ta đấm vào bức tường đá, mình thấy đau và mình biết là phải dừng lại ngay. Đúng rồi. Nhưng đấm vào bức tường bông thì sao? Không có phản lực, không có cảm xúc. Nó cứ thế hút cạn mọi sinh lực và cái sự tự tin của những người làm nghề. Ok, vậy thì hãy cùng nhau mổ xẻ vấn đề này. Bởi vì khi một khách hàng phũ phàng, kiểu chửi rủa luôn ấy, thì chúng ta rất dễ dàng gạch tên họ khỏi danh sách. Mình cứ tự nhủ là họ không hợp với mình thôi. Đúng, và nhẹ nhõm bước tiếp. Nhưng mà khi họ cứ lịch sự khước từ hết lần này đến lần khác, thì một cái cảm giác bức bối nó bắt đầu xuất hiện. Sự mâu thuẫn nảy sinh trong đầu chúng ta là liệu có nên cố đấm ăn xôi hay không? Hay là bỏ cuộc? Nhất là cái suy nghĩ, liệu việc gọi lại vào tuần sau có biến chúng ta thành một kẻ làm phiền dai dẳng không? Một tay spammer mặt hạng trong mắt họ ấy. Đó chính xác là cái điểm nghẽn tâm lý lớn nhất mà chúng ta sẽ giải quyết trong buổi phân tích chuyên sâu hôm nay. Nhiệm vụ của chúng ta là phải bóc tách bằng được cái mớ bòng bong này. Nghe hấp dẫn đấy. Dựa trên những ghi chép và phân tích thực chiến về tâm lý mua hàng B2B mà chúng ta tổng hợp được ấy, chúng ta sẽ xem xét cách mà những bộ óc bán hàng xuất sắc nhất họ đảo ngược tình thế như thế nào. Biến từ chối thành cơ hội đúng không? Chính xác. Làm sao để biến những lời khước từ em tai kia không phải là dấu chấm hết. Và khi đọc qua các dữ liệu này, có một phép ẩn dụ làm tôi khựng lại một nhịp. Phép ẩn dụ gì vậy anh? Nó miêu tả sự từ chối của khách hàng hoàn toàn không phải là một cánh cửa đóng sầm lại, mà nó giống hệt như cái màn hình game over khi chúng ta chơi điện tử vậy. Khoan đã, chết điện tử, nghĩa là mất mạng thì nạp tiền chơi lại từ đầu á? Gần như vậy đấy. Hãy thử nhớ lại cái cảm giác khi chúng ta cầm máy console xem. Cay cú lắm. Đúng, khi dòng chữ game over hiện lên, kiểu sau khi nhân vật đụng trúng chướng ngoại vật hay bị hạ gục bởi trùng cuối, thì người chơi có vứt bỏ cái máy đi không? Rất hiếm khi, trừ khi bực quá. Phần lớn họ sẽ nhận ra là mình vừa đi sai một nước, nhảy sai nhịp, và họ lập tức bấm nút continue để chơi lại. Nhưng lần này, chắc chắn là với một chiến thuật khác. Tôi hiểu rồi. Khách hàng B2B cũng vậy. Chuẩn luôn. Việc họ từ chối nhiều lần không có nghĩa là họ ghét bỏ gì cá nhân người gọi cả. Đơn giản là chiến thuật tiếp cận hiện tại của chúng ta chưa đánh đúng vào cái điểm nghẽn trong hệ thống của họ thôi. Họ chỉ đang phản xạ theo thói quen để bảo vệ quỹ thời gian của mình. Đúng vậy. Cái góc nhìn này thực sự thay đổi luật chơi đấy. Nhưng mà có một vấn đề rất thực tế nảy sinh ở đây. Chị nói đi. Trong game thì máy tính được lập trình sẵn để cho phép chúng ta continue vô hạn. Nhưng ngoài đời, làm sao để bấm continue được? Làm sao để khách hàng chịu nghe máy ở cuộc gọi thứ 11 khi họ đã gần như muốn block số điện thoại của chúng ta rồi? Một câu hỏi rất hay. Lời giải theo như những nghiên cứu mà chúng ta có, nó nằm ở một cơ chế cực kỳ thú vị. Nó được gọi là kích thích lòng tham. Kích thích lòng tham. Đúng thế. Và chúng ta sẽ đi sâu vào cái cơ chế đó ngay sau đây. Thật sự rất tò mò đấy. Nhưng mà trước khi nói về lòng tham, tôi nghĩ chúng ta phải dọn dẹp sạch sẽ một cái bẫy đã. Một cái bẫy mà gần như 90% những người mới vào nghề đều vô thức bước chân vào. Cái bẫy giá rẻ. Chính xác, lối mòn của chiếc bẫy giá rẻ. Trong quá trình quan sát thực tế cái ngành vận tải biển ấy, Ocean Freight, tôi thấy vô số trường hợp cứ nhấc máy lên là bắt đầu bằng một kịch bản dập khuôn. Kiểu như dịch vụ bên em tốt lắm đúng không? Đúng rồi, uy tín lắm anh ơi. Và đặc biệt là cước bên em đang rẻ hơn bên đối tác hiện tại của anh 5 đô, 10 đô cho mỗi container. Và hệ quả tất yếu thường là một sự im lặng đầy ngượng ngùng ở đầu dây bên kia. Hoặc là một nụ cười trừ kèm theo câu để anh xem xét rồi báo lại sau nhé. Chắc chắn rồi, hãy hình dung thế này. Cái câu chào hàng bằng giá rẻ đó ấy, nó giống hệt như việc chúng ta đang cố gắng bán một chiếc dù nhảy cho một người đang đứng ở cửa máy bay chuẩn bị lao xuống. Một sự so sánh rất thú vị. Chúng ta cứ đứng đó, vỗ vai họ và gào lên là mua dù của em đi anh ơi, dù của em rẻ hơn cái anh đang đeo $5 này. Chẳng ai quan tâm cả. Đúng chứ, có ai quan tâm chiếc dù đó rẻ bao nhiêu không nếu trong đầu họ không có một sự chắc chắn tuyệt đối rằng nó sẽ bung ra đúng lúc. Hoàn toàn đồng ý.
Việc đổi một đối tác logistics đã làm việc trơn tru nhiều năm chỉ vì vài đô la tiền cước lẻ cải là một ván cược quá rủi ro. Nhỡ hàng kẹt ở cảng không thông quan được thì sao? Hoặc là thiếu vỏ container đột xuất. Thì đó, dây chuyền sản xuất của nhà máy mà ngừng trệ, người quản lý chuỗi cung ứng đó có thể mất luôn chiếc ghế của mình. Nỗi sợ mất việc bao giờ cũng lớn hơn rất nhiều so với niềm vui tiết kiệm được vài chục đô cho công ty. Và cái điều thực sự thú vị ở đây là cơ chế tâm lý phòng vệ của khách hàng. Chúng ta thường nghĩ họ từ chối vì không có nhu cầu. Chứ thực ra là sao? Nhưng phần thực sâu hơn ấy, họ từ chối vì người tiếp cận chưa chỉ ra được cái lợi tổng thể của họ. Những đúc kết từ các chuyên gia hàng đầu trong ngành nhấn mạnh một sự thật phũ phàng lắm. Sự thật gì anh? Là khách hàng ở vị trí quản lý không hề muốn nghe về giá cả suốt ngày. Giá trị cốt lõi trong logistics B2B không chỉ nằm ở dăm ba đồng tiền cước trên mỗi chuyến xe hay mỗi TEU đâu. Vậy nó nằm ở đâu? Nó nằm ở một thứ trừu tượng hơn nhưng mang lại sức mạnh tài chính lớn hơn rất nhiều. Đó là sự trơn tru của toàn bộ chuỗi cung ứng. Sự trơn tru. Tức là thay vì bán một mức giá, chúng ta đang bán sự rảnh tay, bán cái giấc ngủ ngon cho người quản lý. Hoàn toàn chính xác. Nó là việc tiết kiệm được 24 giờ giải quyết mớ giấy tờ hải quan rắc rối. Đó là sự chủ động về dòng thông tin, giúp người quản lý không phải giật mình thức giấc lúc nửa đêm chỉ vì một cái email báo hàng rất tàu. Nghe đến đây thì đúng là giá cước rẻ hơn 5-10 đô không có nghĩa lý gì cả. Đúng vậy. Một hệ thống vận hành mượt mà mang lại lợi ích lâu dài khủng lồ, bao gồm cả việc tăng vòng quay vốn cho doanh nghiệp, hơn bất kỳ một cái giao dịch giảm giá ngắn hạn nào. Khoan đã, vậy nếu giá cả không phải là mồi nhử vạn năng, thì thứ duy nhất còn lại có thể thuyết phục họ phá vỡ lớp phòng vệ, gạt bỏ đối tác cũ để nói chuyện với chúng ta là cái gì? Đó là lúc chúng ta kích hoạt một cơ chế mạnh mẽ hơn cả nỗi sợ, nghệ thuật, kích thích lòng tham. Lòng tham. Đúng, trong các báo cáo về hành vi doanh nghiệp, có một từ được sử dụng để miêu tả kỹ năng này. Đó là sự tinh quái. Đến đoạn này thì mọi thứ bắt đầu cực kỳ thú vị rồi đây. Tinh quái nghe có vẻ hơi hắc ám nhỉ? Kiểu như chúng ta đang thiết lập một cái bẫy hay dùng thủ đoạn để thao túng tâm lý khách hàng vậy. Rất dễ bị hiểu lầm theo cái hướng tiêu cực đó. Nhưng hoàn toàn không phải. Việc kích thích lòng tham ở đây là một chiến lược hợp pháp và hoàn toàn dựa trên bản chất nguyên thủy của kinh doanh. Tức là tối ưu hóa lợi nhuận. Chính xác. Lòng tham trong bối cảnh B2B không mang ý nghĩa tham lam xấu xa của một cá nhân. Nó là bản năng tối đa hóa lợi nhuận, tối ưu hóa chi phí của bất kỳ tổ chức thương mại nào. Vậy làm sao để chúng ta áp dụng cái sự tinh quái đó? Một thực tế là các doanh nghiệp thường lãng phí rất nhiều tiền ở những điểm mù trong quy trình mà họ không hề tự nhận ra. Cho đến khi có một người đủ sắc sảo, đủ khéo léo chỉ ra cho họ. Giống như một chuyên gia tài chính. Chuẩn luôn. Sự tinh quái nằm ở việc người làm nghề phải thay đổi nhân dạng của mình. Từ một người đi giao nhận hàng hóa đơn thuần, anh phải trở thành một chuyên gia phân tích tài chính chuỗi cung ứng. Tức là chúng ta phải dùng năng lực quan sát để vạch trần những cái lỗ hổng chi phí vô hình đang ngày đêm bòn rút tiền của họ. Đúng thế. Hãy nhìn thật sâu vào cấu trúc chi phí của họ. Đối tác hiện tại có thể đang làm rất tốt việc vận chuyển từ điểm A đến điểm B, nhưng có thể họ đang lờ đi các khoản rò rỉ. Hoặc là cố tình che giấu. Ví dụ điển hình nhất là các khoản phí lưu bãi, phí lưu container, cái mà anh em hay gọi là demurrage và detention ấy. Nó khủng lồ lắm. Thường phát sinh do thời gian quá cảnh dài hoặc thủ tục rườm rà. Đúng vậy. Dòng tiền của nhà máy bị kẹt lại ở cảng càng lâu, chi phí cơ hội của họ càng lớn. Và khi chúng ta chỉ ra được chính xác cái khoảng trống đang chảy máu đó và đưa ra một cơ chế lấp đầy cụ thể để bảo vệ biên lợi nhuận của họ. Đó chính là khoảnh khắc chúng ta chạm vào lòng tham, khao khát tối ưu hóa tài chính cháy bỏng của những người làm kinh doanh. Nhưng khoan, đợi đã, chỗ này có một mâu thuẫn rất lớn. Mâu thuẫn gì? Hãy thử đặt mình vào vị trí của khách hàng xem một giám đốc chuỗi cung ứng đang ngồi nhâm nhi cà phê sáng, cảm thấy cực kỳ tự hào về cái hệ thống mình đang vận hành. Tự nhiên có một người lạ hoắc gọi điện đến, vạch ra một đống lỗ hổng và ngụ ý rằng anh đang làm sai bet rồi, hệ thống của anh đang thủng lỗ chỗ và anh đang vứt tiền qua cửa sổ. Chỉ sợ họ tự ái đúng không? Rõ ràng rồi. Chọc thẳng vào vấn đề như vậy chẳng phải sẽ kích hoạt lòng tự ái của họ sao? Bản ngã của những người quản lý cấp cao rất lớn. Họ sẽ nghĩ chúng ta đang cố dạy khôn họ. Một điểm phản biện tuyệt vời. Quá trình thay đổi nhận thức bao giờ cũng vấp phải cái bức tường của bản ngã. Thế chúng ta phải vượt qua nó bằng cách nào? Và đó chính xác là lý do tại sao sự tinh quái phải luôn đi kèm với kỹ năng khéo léo tột độ. Đừng bao giờ đóng vai kẻ phán xét, đừng chỉ trích sự lựa chọn hiện tại của họ hay chê bai cái đối tác cũ. Thay vì nói là hệ thống anh bị lỗi thì sao? Thì hãy sử dụng kỹ thuật góc nhìn của bên thứ ba. Kỹ thuật bên thứ ba hoạt động như thế nào trong thực tế? Anh có thể lấy ví dụ không? Chắc chắn rồi. Nó là cách chúng ta vẽ ra một viễn cảnh tương lai dựa trên dữ liệu thị trường chung.
Thay vì công kích trực diện, hãy thử nói thế này. Chào anh, qua quan sát thị trường chung hiện nay, em nhận thấy một phương thức vận hành mới đang giúp các nhà máy cùng ngành với bên anh cắt giảm được 15% thời gian xử lý thủ tục tại cảng đích. Ồ, nghe rất khách quan. Từ đó thu hồi vốn nhanh hơn hẳn. Em có tổng hợp một góc nhìn nhỏ về xu hướng này, muốn chia sẻ để anh tham khảo thêm cho chiến lược quý tới. Wow, Chị thấy sự khác biệt chứ? Chúng ta không hề dạy khôn họ. đúng là một cú lướt qua bản ngã cực kỳ mượt mà. Chúng ta đặt họ vào vị trí của một nhà chiến lược đang tham khảo xu hướng chung, chứ không phải một nạn nhân đang bị chúng ta chỉ trích. Đúng vậy. Và để làm cho chiến thuật này phát huy sức mạnh tối đa, những ghi chép phân tích còn đưa ra một nước cờ cực kỳ tâm đắc nữa. Đó là bán sự tò mò và hé mở một chương mới. Hãy đi sâu vào khái niệm này một chút. Nguyên tắc vàng ở đây là hãy làm cho họ tò mò, nhưng tuyệt đối không lật ngửa toàn bộ ván bài ngay từ lần chạm mặt đầu tiên. Tôi thấy cơ chế này giống hệt như cách mà các studio ở Hollywood tạo ra những bộ phim bom tấn doanh thu tỷ đô ấy. Trailer phim đúng không? Chuẩn luôn. Khi tung ra một đoạn trailer dài vỏn vẹn đâu đó tầm 2 phút, họ nhồi nhét vào đó những cái cảnh đua xe nghẹt thở nhất, những pha cháy nổ hoành tráng nhất. Và một vài câu thoại bí ẩn nữa. Đúng, một câu thoại ám ảnh của nhân vật chính. Nhưng, và đây là điểm mấu chốt nhé, họ không bao giờ cho chúng ta biết ai là kẻ thù ác cuối cùng, hay là cái kết sẽ được giải quyết ra sao. Nếu áp dụng nguyên lý Hollywood đó vào một cuộc gọi bán hàng B2B, nó sẽ trông như thế nào nhỉ? Thì nếu chúng ta gọi cuộc gọi đầu tiên và nhiệt tình khai báo hết sạch mọi bài vở, trình bày từ A đến Z, nào là bảng giá chi tiết này, quy trình thực hiện này, cho đến tên tuổi các đối tác trạm trung chuyển. Thì não bộ của khách hàng sẽ ngay lập tức phân loại chúng ta là đã hiểu hết. Chính xác. Họ sẽ nói, tuyệt vời, cảm ơn em, anh nắm được toàn bộ quy trình rồi, để anh lưu hồ sơ. Và thế là xong. Sẽ không còn bất kỳ một cliffhanger, một cái tình tiết lơ lửng nào để kích thích sự tò mò của họ nữa. Không tò mò thì không có lý do gì để đồng ý một cuộc hẹn cà phê cả. Đúng vậy, hay thậm chí là nghe cuộc gọi thứ hai cũng không luôn. Một trailer logistics thực thụ có lẽ sẽ là một câu bỏ lửng kiểu có một quy định hải quan mới ở cảng Rotterdam tuần tới sẽ làm chậm 30% lượng hàng châu Âu, nhưng bên em vừa thiết lập một luồng xanh để lách qua khe hẹp này, và dừng lại ở đó. Hóa nào, nếu chúng ta liên kết điều này với bức tranh toàn cảnh ấy, việc tạo ra sự tò mò thông qua trailer phải dẫn đến một hành động cụ thể. Hành động gì vậy anh? Đó là một lời đề nghị thử nghiệm. Giống như việc phát hành một bản chơi thử, một cái bản demo của tựa game mà chúng ta nhắc đến ở đầu buổi vậy. Khách hàng B2B cực kỳ sợ rủi ro thay đổi toàn bộ hệ thống. Đúng. Vì vậy, đừng yêu cầu họ ký hợp đồng thay thế đối tác cũ ngay lập tức. Hãy đề nghị họ chơi thử một chương mới. Chơi thử như thế nào? Kiểu như, anh không cần phải thay đổi gì cả. Hãy cứ để đối tác hiện tại chạy 90% lượng hàng. Hãy giao cho bên em xử lý duy nhất một lô hàng nhỏ nhất đang kẹt ở tuyến châu Âu để trải nghiệm thử cái luồng xanh em vừa nhắc đến. Rủi ro gần như bằng không. Và sự tò mò lại đang ở mức đỉnh điểm. Tâm lý phòng vệ sẽ tự động bị dỡ bỏ thôi. Một chiến thuật len lỏi vào hệ thống, quá tuyệt vời. Nhưng mà hãy đối diện với một kịch bản tồi tệ nhất đi. Kịch bản gì? Chúng ta làm chuẩn xác mọi thứ, nghiên cứu kỹ lỗ hổng chi phí này, tung ra một đoạn trailer hấp dẫn nhất quả đất này, đưa ra bản demo không chút rủi ro. Rồi sao nữa? Mà đến cuối cùng, khách hàng vẫn thở dài, chép miệng và tung ra câu thần chú bất hủ. Nghe hay đấy, giải pháp của em rất sáng tạo, nhưng hiện tại hệ thống bên anh chưa tiện thay đổi, để anh suy nghĩ thêm một thời gian nữa nhé. Thì sao? Khó chịu nhỉ? Cảm giác như mọi nỗ lực đổ sông đổ biển luôn, bức tường bông lại xuất hiện. Chào mừng đến với thực tế khắc nghiệt nhất, nơi phân loại đẳng cấp của những người làm nghề. Đây là lúc chúng ta bước vào ranh giới thử thách lớn nhất đấy. Điểm nghẽn mà ai cũng gặp phải. Đúng, nhưng rất ít người biết cách vượt qua. Bí quyết sống còn ở giai đoạn này lại gói gọn trong một chỉ dẫn nghe có vẻ vô lý cực kỳ. Đó là đừng ép họ, hãy nhẹ nhàng, kiên trì và thả lỏng. Khoan đã, thả lỏng. Xin lỗi nhưng với áp lực phải mang doanh thu về công ty hàng tháng, KPI thì đè nặng trên vai, mà bảo chúng ta hãy thả lỏng. Nghe ngược đời đúng không? Rất ngược đời. Nghe có vẻ đi ngược lại hoàn toàn với tinh thần thợ săn háo đói của những người làm kinh doanh. Đây chính là điểm lật ngược toàn bộ vấn đề. Chị biết không, đỉnh cao của nghệ thuật đàm phán và chốt deal đôi khi lại chính là ngừng cố gắng chốt deal, và điều này đặt ra một câu hỏi nền tảng, chạm đến cốt lõi của nghề nghiệp. Sự khác biệt thực sự giữa một kẻ làm phiền, hay chúng ta quen gọi là spammer, và một chuyên gia thực thụ là gì? Chắc là cách nói chuyện chăng? Khác biệt cốt lõi nằm ở dòng chảy của giá trị. Kẻ làm phiền liên tục tìm kiếm và đòi hỏi. Lần nào gọi điện hay nhắn tin cũng là một sự bòn rút năng lượng. Kiểu, anh có lô hàng nào tuần này không cho em báo giá với? Hay là
Anh cho em xin cuộc hẹn 15 phút được không? Rồi thì sếp em đang giục quá, anh suy nghĩ đến đâu rồi? Rất quen. Họ đòi hỏi thời gian, đòi hỏi cơ hội, đòi hỏi doanh thu từ khách hàng. Còn chuyên gia thì hành động ngược lại hoàn toàn. Chuyên gia liên tục cho đi. Vậy thì rốt cuộc tất cả những điều này có ý nghĩa gì? Hãy làm rõ khái niệm này trong cái thực tế khốc liệt của ngành logistics xem. Cho đi ở đây là cho cái gì? Khi mà hợp đồng chưa ký, tiền thì chưa thấy đâu. Và chúng ta cũng không phải là những nhà từ thiện. Cho đi ở đây là cho đi thông tin tình báo và giá trị vô hình. À, thông tin thị trường. Đúng. Gửi những phân tích hữu ích, cập nhật biến động giá cả, cảnh báo rủi ro chuỗi cung ứng. Hoặc đôi khi, đơn giản chỉ là một lời chúc ngày mới tốt lành để thể hiện sự quan tâm thôi. Mà không đòi hỏi gì. Tất cả phải được thực hiện với một sự điềm tĩnh tuyệt đối, không dồn dập, không ép buộc và tuyệt đối không kèm theo bất kỳ một lời kêu gọi mua hàng nào. Tôi bắt đầu hình dung ra cái cơ chế này rồi. Tức là thay vì tuần nào cũng gọi điện giục dạ xin hàng, chúng ta thay đổi hoàn toàn cách tiếp cận. Ví dụ thử xem. Xúc tích gửi qua email hoặc tin nhắn Zalo chẳng hạn. Kiểu, chào anh, theo dữ liệu tuần này, tình hình cước biển tuyến bờ đông nước Mỹ đang có biến động mạnh do nguy cơ đình công ở các cảng lớn. Một thông tin cực kỳ giá trị. Xong rồi bồi thêm, em gửi anh biểu đồ dự phóng nhanh để anh chủ động dự trù lịch đóng hàng, tránh kẹt dòng tiền lưu kho. Hoặc là cảnh báo trước tình trạng thiếu hụt vào container lạnh tại một cảng cụ thể ở Trung Quốc. Rất hay. Chỉ gửi thông tin, chấm hết. Tuyệt đối không chèn thêm cái câu thảm họa là anh xem có book hàng thì ủng hộ em nhé. Không đòi hỏi gì thêm cả. Đúng, không đòi hỏi gì hết. Chính xác là như vậy. Cơ chế tâm lý đằng sau hành động này cực kỳ uy lực. Nó gọi là nguyên lý, có qua có lại và sự bồi đắp niềm tin. Ban đầu thì sao? Ban đầu, khi nhận được những thông tin đó, khách hàng có thể chỉ liếc mắt đọc lướt qua, vứt đó và không thèm trả lời. Âm thầm diễn ra bên trong tâm trí của vị giám đốc chuỗi cung ứng đó. Sự bùng nổ nhận thức đó sẽ diễn ra như thế nào? Họ sẽ nhận ra điều gì? Họ sẽ đột nhiên nhận ra rằng cái người đang gửi tin nhắn cho họ mỗi tuần kia không phải là một kẻ đang đối khát tiền hoa hồng, mà là một đối tác. Làm việc với người này, họ không chỉ mua được một không gian trống trên tàu thủy hay là một chiếc xe tải chở hành vô tri, họ đang có được cả một tai mắt cực kỳ nhạy bén và đáng tin cậy trên thị trường. Một đồng minh chiến lược. Đúng, một đồng minh đang ngày đêm bảo vệ lợi ích và dòng tiền của họ mà chưa hề thu một đồng phí tư vấn nào cả. Niềm tin trong kinh doanh B2B được xây dựng từ việc chúng ta chứng minh mình luôn sẵn sàng bảo vệ họ. Vô hình đó tích tụ đủ lớn, cánh cửa phòng vệ bọc thép của họ sẽ tự động tan chảy thôi. Đến một ngày, chính họ sẽ là người nhấc máy lên và nói: em à, tuyến châu Âu đang có vấn đề, đúng như em dự báo. Em xử lý giúp anh lô này nhé. Thưa quý vị, ranh giới giữa việc bị đưa vào danh sách chặn và trở thành một đối tác chiến lược, một cố vấn không thể thiếu của khách hàng, hóa ra đôi khi chỉ cách nhau một vài thay đổi nhỏ trong tư duy tiếp cận và cái sự điềm tĩnh trong tâm lý. Rất mỏng manh. Và nếu những chiến thuật tâm lý học cực kỳ thực chiến vừa rồi là thứ mà những ai đang làm nghề vận tải xuất nhập khẩu đang khao khát tìm kiếm, thì đừng ngần ngại ấn đăng ký ngay kênh Đời Sale Logistics, nơi những nỗi đau lớn nhất của nghề sale sẽ được mổ xẻ và giải quyết triệt để. Chắc chắn là những lội trùng không thể bỏ qua. Và cái chiến thuật lùi một bước để tiến 3 bước này thực sự là một nước đi quá ngoạn mục. Đó cũng chính là thông điệp cốt lõi cuối cùng mà các phân tích thực chiến để lại. Cứ kiên trì và kiên trì. Nhưng kiên trì không có nghĩa là mù quáng. Đúng vậy. Sự kiên trì đó phải được vận hành bằng sự tinh tế và khéo léo của một chuyên gia, chứ không phải là sự bám đuổi của một kẻ tuyệt vọng. Đó không chỉ là cách chúng ta chiến thắng một đơn hàng đơn lẻ đâu, mà là cách chúng ta xây dựng một sự nghiệp, xây dựng một nền móng vững chắc cho cả một hành trình dài hạn trong cái ngành công nghiệp đầy rẫy biến động này. Bây giờ, hãy cùng nhau quay trở lại với cái hình ảnh bức bối ở phút đầu tiên của chúng ta. Cuộc gọi thứ 11. Khách hàng khó tính ở nhà máy lớn đó. Bảng tính Excel vẫn ở đó. Máy điện thoại vẫn đổ chuông. Đầu dây bên kia nhấc máy. Nhưng ngày mai, khi quay trở lại bàn làm việc, mọi thứ đã khác rồi. Sẽ không còn kịch bản giá rẻ nữa. Không còn cái câu chào hàng yếu ớt: dịch vụ bên em tốt lắm, cước rẻ lắm, anh sẽ ủng hộ em đi nữa. Thay vào đó, giọng nói của chúng ta vang lên, trầm ổn, tự tin và tràn ngập giá trị. Nó sẽ như thế nào? Kiểu như: chào anh, dữ liệu thị trường tuần này cho thấy sự biến động tỷ giá và phụ phí nhiên liệu đang trực tiếp ăn lẹm vào biên lợi nhuận xuất khẩu quý này của ngành mình. Em vừa thiết kế một giải pháp nhỏ gọn để phong tỏa rủi ro dòng tiền riêng cho nhà máy của anh. Anh có vài phút để nghe qua đoạn trailer giải pháp này chứ? Tuyệt vời! Mọi thứ đã hoàn toàn thay đổi từ cái giây phút đó. Cuộc chơi đã lật kèo. Thay vì đuổi theo khách hàng một cách mệt mỏi, chúng ta đang nắm trong tay quyền dẫn dắt. Suốt buổi hôm nay, chúng ta đã coi việc tiếp cận khách hàng khó tính như một trò chơi điện tử, liên tục tìm cách giải mã tâm lý và qua màn. Nhưng mà, trước khi kết thúc,
hãy thử nghĩ sâu hơn một chút xem. Với những khách hàng đã liên tục nhận được những bản tin thị trường đắt giá, những lời cảnh báo rủi ro kịp thời, những sự quan tâm không hề vụ lỡi từ chúng ta trong suốt 6 tháng ròng rã, Thì sao? liệu ở giai đoạn cuối cùng đó, có phải chúng ta đang vất vả chơi game của họ nữa không? Hay thực chất, với tất cả những giá trị vô hình đã được trao đi, chính họ mới đang là người háo hức chờ đợi để được cấp quyền đăng nhập, bước vào trò chơi và mạng lưới sinh lời do chính tay chúng ta tạo ra? Một góc nhìn cực kỳ quyền lực. Chúc tất cả quý thính giả, những ai đang trên hành trình kiến tạo giá trị, luôn giữ được sự điềm tĩnh, sự kiên trì và một cái đầu thật sự tinh quái. Hẹn gặp lại trong những buổi mùa rẻ tiếp theo. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.